Các bạn có biết có hơn 50% dược phẩm sử dụng trong y tế được sản xuất dưới dạng muối với mục đích thúc đẩy sự hấp thu dược chất vào máu, đa phần các muối có liên kết ái ân, như vậy liên kết ái ân là gì chúng ta sẽ đi nghiên cứu nhé. Rồi, xin chào các em. Hôm nay chúng ta đi qua bài số 9, bài liên kết ái ân. Thì mục tiêu của bài học này là gì? Mục tiêu của bài học này là chúng ta viết được cái quá trình cho hay là nhận electron. Thứ hai nữa chúng ta trình bày được sự hình thành liên kết ái ân. Thứ ba là sơ lược về cấu tạo tinh thể sodium chloride, giải thích vì sao tinh thể thường ở trạng thái rắn ở trong điều kiện thường. Rồi chúng ta đi qua nội dung chính của bài học, đó là sự hình thành ái ân dương. Số 1 chúng ta xét sự hình thành ái ân dương hay gọi là kha thái ân. Chúng ta xét ví dụ thứ nhất, đó là nguyên tử sodium. Thì chúng ta biết rồi, cái sodium thì có cấu hình electron là 1h2, 2h2, 2p6 và 3h1. Như vậy em thấy rằng một điều, nguyên tử sodium này nó có một electron ở lớp ngoài cùng, thì có xu hướng electron này nó sẽ tham gia, một là ghép đôi, hai là nó cho đi. Thì đối với trường hợp chúng ta thấy hình thành ion dương thì nó sẽ cho đi một electron, và để đạt cấu hình bền của khí hiếm gần nhất, đó là cái neon, đạt cấu hình bền khí hiếm gần nhất là 10 electron nha, đó là neon. Và đây chính là cái mô hình cấu tạo nguyên tử của sodium. Thì em thấy sodium có một electron này thì có xu hướng nó sẽ cho luôn một electron này. Thì chúng ta đã biết rồi đó, cái nguyên tử nó đã trung hòa về điện, thì khi cho đi một điện tích âm thì có nghĩa nó sẽ bù lại là một điện tích dương. Như em mất cái lớp ngoài cùng này thì chúng ta thấy nó sẽ mang một cái điện tích mới, đó là cái lớp vỏ mới là một cái điện tích dương. Đây chính là nguyên tử sodium. Thì chúng ta có cấu thành theo lớp đó là 281. Còn đối với ion dương sodium Na cộng đó là 280. Như vậy chúng ta sẽ biểu diễn cách viết quá trình nhường electron này như sau. Đó là sodium là Na là neon 3h1 sẽ cho đi một electron, thì chỗ này nó ra được là Na cộng. Rồi chúng ta sẽ thêm ví dụ thứ hai, đó là cái nguyên tử magnesium. Thì cấu hình của magnesium giống như trên, nhưng chúng ta thấy cái lớp bên ngoài là 3h2, không còn là 3h1. Như vậy nó sẽ có 2 electron ở lớp ngoài cùng. Như vậy nguyên tử magnesium này có 2 electron lớp ngoài cùng và có xu hướng là cho đi, hay gọi là nhường đi 2 electron để đạt cấu hình bền của khí hiếm gần nhất, đó là neon. Đây là biểu diễn nguyên tử magnesium có 2 electron. Thì chúng ta thấy là 2 electron này nó sẽ cho đi. Nó sẽ cho đi. Rồi khi cho đi như vậy thì nó sẽ mất một cái lớp ngoài. Và chúng ta thấy nó sẽ hình thành nên cái điện tích dương, đó là cái kha thái ân Mg2+. Đó là ion dương magnesium Mg2+, hay gọi là kha thái ân Mg2+, cộng cho 2 electron đi ra. Như vậy chúng ta biểu diễn quá trình cho electron này như sau, hay gọi là quá trình nhường. Thì magnesium này nó sẽ mũi tên, nó sẽ ra được Mg2+
cộng cho 2E, 2E trừ. Rồi chúng ta lại xét thêm một ví dụ thứ ba, đó là nguyên tử aluminium. Chọn 3 cái ví dụ này lý do nó có 1, 2, 3 electron nó lớp ngoài cùng để các em có thể liền theo dõi. Cấu hình của aluminium là 1H2, 2P6, 3H2 và 3P1. Như vậy nguyên tử aluminium này nó có 3 electron ở lớp ngoài cùng, có xu hướng nhường đi 3 electron để đạt cấu hình bền của khí hiếm gần nhất, đó là thế này. Đấy, chúng ta thấy đây là 3 electron của nguyên tử aluminium, thì lúc này nó sẽ nhường đi, nó quăng đi hết để đạt cấu hình bền của khí hiếm gần nhất, đó là đế ảnh. Như vậy đây chính là nguyên tử aluminium, và đây là kha thái ảnh là Al3+. Như vậy chúng ta biểu diễn như sau là Al, chúng ta kéo cái mũi tên ra cho ra L3+, là Al3+ chứ không phải cộng 3 nha. Cộng 3 là số siêu hóa, chúng ta sẽ học sau. Ở đây là Al3+ là diện tích kha thái ảnh cộng cho 3 trừ. 3 ở trong này chúng ta nhớ là 3 trừ. Nguyên tử trung hòa về điện nó điện tích nó bằng 0, thì lúc này nó cho đi 3E, thì lúc này nó tích điện lại là 3 dương, có nghĩa là cho 3 âm thì còn là 3 dương, thì tổng điện tích nó sẽ bằng 0. Rồi chúng ta đi qua phần thứ hai, đó là sự hình thành ái hồng âm, ái ảnh âm. Sự hình thành ái ảnh âm hay còn gọi là en ái ảnh xét ví dụ như sau. Chúng ta xét nguyên tử fluorine này, thì fluorine có cấu hình electron là MH2, H2, 2p5. Như vậy em thấy trên nguyên tử fluorine này nó có 7 electron ở lớp ngoài cùng, cho nên em thấy nó có xu hướng nó nhận thêm một electron nữa để đạt cấu hình bền của khí hiếm gần nhất, đó là neon. Ở đây là sơ đồ biểu diễn, chúng ta thấy là đây là nguyên tử fluorine. Nó có một electron độc thân. Electron độc thân này nó chưa ghép đôi. Nếu các em vẽ cái AO ra thì nó là một electron độc thân. Như vậy nó có xu hướng nhận thêm một E nữa để đạt cấu hình bền khí hiếm gần nhất, đó là neon. Như vậy một electron này nó sẽ nhận thêm một E để đạt cấu hình bền của khí hiếm gần nhất, đó là neon. Và đây em viết nguyên tử trung hòa về điện, cho nên chỗ này cộng thêm một E từ thì có nghĩa là chúng ta thấy nó sẽ tích lại một điện tích để đâm. Lưu ý chỗ này nha, nhận thêm trung hòa về điện là bằng 0, như vậy nhận thêm một điện tích âm thì chỗ này nó ra là một âm. Như vậy ông âm fluoride, nhớ là nguyên tử là fluorine, nhưng là ion âm thì chúng ta nhớ nó sẽ là fluoride F trừ. Như vậy là F là fluorine, chúng ta nhận một E trừ thì nó ra được là F trừ ion fluoride. Rồi chúng ta lại xét thêm một ví dụ nữa để cho chúng ta khắc sâu kiến thức nhường nhận electron như thế nào. Em xét nguyên tử chlorine thì các em biết là chlorine này nó có cấu hình là MH2, H2, P6, 3H2 và 3p5. Như vậy nó hơn fluorine một lớp electron. Như vậy chúng ta thấy là nó vẫn có 7 electron ở lớp ngoài cùng. Nó cho nên có xu hướng nó sẽ nhận thêm một electron. Nhưng lúc này chúng ta thấy nó là 17 thì nó nhận thêm một electron thì ra 18. 18 nó là cấu hình bền của khí hiếm gần nhất, đó là argon. Như vậy chúng ta biểu diễn như sau.
Đối với argon thì các em thấy là 1, 2, 3 lớp electron, cho nên chúng ta biểu diễn là 1, 2, 3. Và lớp electron lúc ngoài cùng này nó có một electron độc thân. Như vậy nó sẽ nhận thêm một electron nữa. Đấy, để đạt cấu hình bền của khí hiếm gần nhất, đó là argon. Lúc này nó sẽ tích lại một điện tích âm. Tại vì chúng ta nhận thêm một âm vào thì nó sẽ mang âm. Tại vì lúc này cái nguyên tử nó bằng không, nó trung hòa về điện. Đây chính là nguyên tử chlorine. Đây chính là ion âm chloride Cl trừ, hay gọi là anion Cl trừ. Như vậy chúng ta biểu diễn như sau: Cl chúng ta nhận thêm một E trừ ha, thì chỗ này nó ra được là Cl trừ. Và ở đây chúng ta có là 3H2 3B5, như vậy nhận một E là 3H2 3B6, hay là cấu hình bền khí hiếm argon. Rồi chúng ta lại xét thêm một ví dụ, một nguyên tử, đó là nguyên tử sulfur là S. Thì cấu hình của sulfur 16 electron là mỗi H2 B6 3H2 và 3B4. Như vậy em thấy nguyên tử sulfur nó có 6 electron ở lớp ngoài cùng, và nó có xu hướng nó nhận thêm 2 electron để đạt cấu hình bền hiếm gần nhất là argon. Như vậy chúng ta đáng lẽ tôi viết 2 chấm mới đúng nha, đã lỡ rồi. Chúng ta viết ở đây là 2 chấm. Thì nó 6 electron, như vậy nó còn 2 electron độc thân. Cái này viết cũng chưa chính xác lắm, là 2 electron độc thân. Như vậy nó sẽ nhận thêm 2 electron nữa để đạt cấu hình bền của khí hiếm gần nhất, đó là argon. Mà khi nhận thêm 2 electron âm này thì nó sẽ tích lại 2 điện tích âm. Chúng ta lưu ý ha. Ở đây là không rồi nhận 2 âm thì chỗ này nó ra được là 2 âm. Như vậy chúng ta biểu diễn cái sulfur như sau. Lưu huỳnh hay gọi là sulfur là 3H2 3B4 nhận thêm 2 trừ, chỗ này là X2 trừ. Nếu anh 3H2 3B6, hay là cấu hình bền của hiếm gần nhất, đó là argon. Còn ion mà cái ấy anh 5 X2 trừ này thì người ta đọc lại ion âm sulfide. Thôi như vậy khi cho electron thì lúc này nguyên tử nó trở thành ion dương, hay còn gọi là cation. Khi nhận electron thì nguyên tử lúc này nó trở thành ion âm, hay còn gọi là cái anion này. Và lưu ý nữa là giá trị điện tích trên cation và anion này thì luôn bằng số electron của nguyên tử đã nhường hay là nhận. Thì mới nãy em thấy là S là S2 trừ, nó là điện tích 2 trong âm. Đó. Hoặc là cái Ca thì Ca2 cộng, thì điện tích trên cái cation của canxi nó là 2. Như vậy giá trị điện tích của cation hay anion bằng luôn số electron mà nguyên tử đã nhường hay là nhận electron. Rồi chúng ta qua phần 3, đó là nghiên cứu về sự hình thành liên kết ion. Chúng ta xét cái phản ứng giữa sodium và chlorine. Thì lúc này các em thấy nguyên tử sodium này nó có một electron ở lớp ngoài cùng, hay gọi là electron độc thân. Và nguyên tử chlorine này em thấy nó cũng có luôn một electron chưa tham gia liên kết, có nghĩa là vẫn là một electron độc thân. Nó có lớp ngoài cùng em thấy nó là tới 2, 4, 6, 7 electron, trong đó có một electron độc thân. Lúc này chúng ta thấy bên đây độc thân, bên đây cũng độc thân, cho nên có xu hướng là nhường và nhận. Như vậy electron này là electron âm và độc thân, cho nên nó có xu hướng nó nhường đi để đạt cấu hình bền của khí hiếm gần nhất, đó là neon.
Rồi sau khi nhường electron thì đối với nguyên tử chlorine này em thấy nó sẽ đạt cấu hình bền của khí hiếm gần nhất là argon. Như vậy đây là nó sẽ tích lại một điện tích dương đối với ion sodium Na cộng. Và còn lại đó là ion chloride này, nó nhận thêm một electron để đạt cấu hình bền của khí hiếm argon. Lúc này nó sẽ tích lại một điện tích âm. Và hai cái ion này nó sẽ hút nhau có nghĩa là hai cái điện tích trái dấu nó sẽ hút nhau thì nó hình thành nên cái liên kết ái ành này. Đó. Rồi chúng ta mô tả lại sự hình thành của nguyên tử sodium ở với chloride. Đấy, chúng ta xem ha. Nguyên tử sodium nó sẽ cho một electron, lúc này nó mất đi, nó sẽ tích lại một điện tích dương, và anh này nhận một electron, nó sẽ mang điện tích âm. Như vậy hai cái ion dương và âm này nó sẽ hút nhau, nó hình thành nên cái phân tử sodium chloride NaCl. Chúng ta xét ví dụ nữa là ví dụ thứ hai, đó là calcium ở với chlorine. Lúc này giống như trên, nguyên tử calcium nó sẽ nhường đi 2 electron để đạt cấu hình bền khí hiếm gần nhất. Lúc này chúng ta cho ra được ion hay là ái hành Ca2 cộng. Và chúng ta biểu diễn như sau: Ca chỉ mũi tên ra Ca2 cộng cộng cho 2 trừ. Tương tự đối với nguyên tử chlorine có nhận một electron để tạo thành ion ái ành chloride Cl trừ. Như vậy là Cl cộng cho một E trừ thì cho ra Cl trừ. Và hai cái kha thái ành Ca2 cộng và N ái ành Cl trừ hút nhau bằng lực hút tĩnh điện, thì lúc này nó hình thành nên cái liên kết ion Ca2 cộng cộng cho 2 Cl trừ tạo thành phân tử CaCl2. Đây chính là cái lực hút tĩnh điện, nó tạo thành phân tử CaCl2 hay gọi là calcium chloride. Trình phản ứng hóa học là Ca cộng cho Cl2, lúc này ra CaCl2. Rồi chúng ta mô tả sự hình thành liên kết của calcium và chlorine. Đây chính là electron mà của calcium nhường đi cho nguyên tử chlorine. Thứ nhất, đây chính là electron còn lại, chúng ta thấy nó sẽ nhường đi cho nguyên tử chlorine. Thứ hai, lúc này nó mất đi một cái lớp electron rồi, nó sẽ tích lại điện tích dương, đó là 2 dương. Và bên này cũng vậy, lúc này chúng ta thấy là ion chloride nó mang một điện tích âm, đây cũng là ion chloride, nó mang một điện tích âm luôn. Và lực hút tĩnh điện giữa các kha thái ành và N thái ành, hai thái ành này, nó hình thành nên cái phân tử CaCl2 hay gọi là calcium chloride. Rồi như vậy là liên kết ion là như thế nào? Chúng ta thấy là liên kết ion là liên kết được hình thành bởi hai ion mang điện tích trái dấu. Đó, lưu ý ha. Liên kết ion là liên kết được hình thành bởi các ion mang điện tích trái dấu. Điển hình ở đây có thể là 2 hoặc là 1 với 2 vân vân. Rồi liên kết ion được hình thành thì nó rất là đặc trưng, đó là nó được tạo bởi kim loại điển hình khí
kim loại điển hình tác dụng với phi kim điển hình. Và lưu ý nữa đó là nguyên tử nhận electron thì trở thành ái ành âm, hay còn gọi là n ái ành, là m cộng cho Ne trừ thì cho ra Mn trừ. Còn đối với nguyên tử nhường đi electron để trở thành y ái ành dương, hay gọi là kha thái ành, m thì cho được m tích hai điện tích n điện tích dương là mn cộng cho Ne trừ. Rồi chúng ta đi qua cái ví dụ minh họa để củng cố cái bài học. Thứ nhất là chúng ta về ví dụ thứ nhất, liên kết ái ành được tạo thành giữa hai nguyên tử bằng một hay nhiều cặp electron dùng chung, một hay nhiều cặp electron dùng chung chỉ một nguyên tử đóng góp, lực hút tĩnh điện giữa các ion mang điện tích che giấu, một hay nhiều cặp electron dùng chung, các cặp electron lại là chiều nguyên tử có độ điện lớn. Ở gì chúng ta đã học lý thuyết bên trên rồi, thì các em lật lại lý thuyết chúng ta xem, thì liên kết ái ành là liên kết được hình thành bởi lực hút tĩnh điện của hai ion mang điện tích che giấu, hay gọi là lực hút tĩnh điện giữa các ion mang điện tích che giấu. Bây giờ chúng ta chọn đáp án là câu C. Rồi chúng ta qua ví dụ tiếp theo, đó là liên kết ái ành được tạo thành giữa hai nguyên tử. Thứ nhất là hai nguyên tử kim loại, hai nguyên tử phi kim, một nguyên tử kim loại điển hình và một phi kim điển hình, một nguyên tử kim loại yếu và một nguyên tử phi kim yếu. Như vậy chúng ta lưu ý là liên kết ái ành được hình thành khi kim loại điển hình chúng ta cho tác dụng với phi kim điển hình. Như vậy chúng ta vẫn chọn đáp án là câu C. Rồi chúng ta đi qua ví dụ tiếp theo, đó là ái ành Mg2 cộng có khối hình neutron giống khối hình neutron khí hiếm nào? Thì chúng ta hết sức lưu ý, đối với trường hợp là magnesium thì nó sẽ có hai electron đến lúc ngoài cùng. Đấy, hai electron này có xu hướng là nó sẽ nhường đi, nó sẽ nhường đi hai electron để đạt được cái cấu hình bền của khí hiếm gần nhất, đó là nế ành. Như vậy chúng ta sau khi nhường đi hai electron rồi thì nó sẽ tích lại hai điện tích dương. Như vậy chúng ta sẽ có sơ đồ như sau, đó là cái magnesium cho ra magnesium 2 cộng cộng cho 2 trừ, gọi là Mg2 cộng. Như vậy nó sẽ mất đi cái lớp electron lúc ngoài cùng là 3H2. Như vậy chúng ta chọn đáp án là câu B nha, đó là 1H2 2B6. Đây là chính là cấu hình bền của khí hiếm gần nhất, đó là nế. Rồi chúng ta qua ví dụ thứ 5, hợp chất nào sau đây là hợp chất ái ành? Rất là đơn giản, thì chúng ta trả lại lý thuyết nha, trả lại lý thuyết thôi, trả lại lý thuyết, hiểu không? Như vậy chúng ta có K2O nó được hình thành bởi hai ái ành, đó là potassium, đó là K, và oxygen. Như vậy nó được tạo thành bởi kim loại và phi kim, thì đây chính là liên kết, đây chính là hợp chất ái ành, xin lỗi, đọc về tiếng Việt cái tiếng Tây nó hơi lẹo lử quá. Rồi chúng ta chọn đáp án là câu C. Rồi chúng ta qua ví dụ thứ 6, ái ành X2 cộng có khối hình neutron ở trạng thái cơ bản là 1H2 H2 2B6. Như vậy nguyên tố X là như vậy chúng ta giống như mới nãy thì các em thấy nó sẽ có hai tích dương, có nghĩa là nó sẽ quăng đi hai điện tích dương. Lúc này giống như đây, chúng ta biểu diễn là cấu hình của magnesium Mg2 cộng. Như vậy ở đây X
2 cộng các em thấy nó có cấu hình Z là 10 electron. Như vậy đây nó sẽ cộng 2 trừ đi, có nghĩa là 2 điện tích dương đã tích rồi thì nó sẽ mất đi 2 electron. Như vậy chỗ này chúng ta sẽ có tổng 2 các electron đây là 12. Như vậy Z bên này của X là 12. Như vậy nó sẽ các em bơm thêm 2 electron vào là 32. Như vậy mol 2B6 là của X 2 cộng, như vậy cấu hình của X sẽ là chúng ta nhận thêm 2 electron là mol 2H2B6 và 3H2. Như vậy ở đây chỉ có một cái nguyên tử thỏ là cái nguyên tử magnesium Z bằng 12 thôi. Rồi chúng ta qua ví dụ thứ 7 là NaN Y trừ có cấu hình electron là mol 2B6 3B6 vị trí nguyên tố Y trong hệ thống tuần hoàn nguyên tố hóa học là. Như vậy các em phải nắm rõ cái cách viết nhường nhận nghe ở bên trên. Chúng ta lưu ý ở đây đối với nguyên tố Y trừ này thì nó sẽ có một điện tích âm. Như vậy các em sẽ viết nó sẽ nhận một cái điện tích âm, nó tạo thành Y trừ. Như vậy chúng ta cấu hình là mol 2H2B6, xin lỗi, mol 2B6 3H2 và 3B6 là của Y trừ. Như vậy từ đây chúng ta suy ra, chúng ta chuyển cái E này quá thì các em trừ đi mất một E này, đã còn lại là 3B5. Như vậy các em học với chương trình trước rồi thì đây nó nằm ở chu kỳ 3, có nghĩa là cái số 3 dưới là chu kỳ 3, và nó có số electron lúc ngoài cùng đó là H2 và B5. Như vậy 2 cộng 5 là 7. Như vậy đối với nguyên tố Y trừ này thì nó nằm ở chu kỳ 3 và nhóm 7A. Như vậy chúng ta chọn đáp án là câu B. Rồi chúng ta đi qua phần nghiên cứu tinh thể ion. Lúc này tôi sẽ giới thiệu cho các em sơ lược qua thôi. Những cái gì mà chúng ta nghiên cứu sâu hơn thì ở trên lớp thì sẽ tóm tắt sơ lược cho các em về tinh thể ion. Thì tinh thể ion là tinh thể được tạo nên bởi các cation và anion. Và đặc điểm của tinh thể ion thì em biết rồi, nó thường ở trạng thái rắn ở điều kiện thường và có nhiệt độ nóng chảy, nhiệt độ sôi cao, thường không dẫn điện ở trạng thái rắn, nhưng khi tan trong nước điện dung dịch nó có khả năng dẫn điện. Lý do tại sao mà nó lại có nhiệt độ nóng chảy và nhiệt độ sôi hoặc là ở trạng thái rắn là như thế này. Thì các em biết là tất cả tinh thể ion, ví dụ ion chloride hay là ion sodium, thì hai ion này nó được hình thành bởi liên kết ion, cho nên nó tạo nên cái lực hút tĩnh điện ở trong cái mạng tinh thể này rất là bền chặt. Lúc này nó làm cho các cái ion này nó không dao động được nhiều, nó không thể quay mong được nhiều. Cho nên là cái ion chloride hay là Na cộng này nó sẽ nằm chắc chặt ở trong tinh thể này, nó không nhúc nhích gì được. Cho nên là chúng ta thấy là đối với tinh thể ion thì nó thường ở thể rắn ở điều kiện thường. Thứ hai là nhiệt độ nóng chảy và nhiệt độ sôi cao, và đặc biệt ở thể rắn thì nó không thể gọi là trạng thái rắn là nó không thể dẫn điện, và chỉ khi nào tan trong nước thì dung dịch nó mới có khả năng dẫn điện. Rồi ở đây có một cái ví dụ về cái tinh thể NaCl là sodium chloride. Thì các em lưu ý là tinh thể sodium chloride này có cấu tạo dạng hình lập phương, có nghĩa là tinh thể nó có dạng hình lập phương, ở dạng khối hình lập phương. Thứ hai đó là các ion Na cộng là đây là cái màu đỏ đấy, và ion Cl trừ, xin lỗi, anion này là cation hay gọi là ion Cl trừ, được bố trí xen kẽ lưng phiên nhau. Thì em thấy ví dụ cái mặt ở giữa này đi, thì các em thấy nó sẽ có là mỗi cái gì em, cái
cái điện tích âm á, thì nó sẽ có được là 6 cái ion kế cận, có nghĩa là 6 ion trái dấu kế cận. Như vậy xung quanh mỗi ái hành đều có 6 ion ngược dấu gần nhất. Rồi chúng ta chỉ sơ lược về cái tinh thể ion thôi để các em học sâu hơn trên lớp. Rồi về nuôi tinh thể vân vân. Ví dụ như là nuôi tinh thể muối ăn, thì các em pha cái muối ăn bảo hòa gì rồi làm lạnh hay gì để trong tủ lạnh, hoặc là để ngoài trời đa phần để ngoài trời nha, tại cho nó bốc hơi khoảng chừng 2-3 tuần vậy đấy, nó tạo nên mầm tinh thể. Sau đó chúng ta lấy cái mầm nhỏ nhất thì chúng ta cột vào cái sợi chỉ vân vân. Thì các em cái đó trên lớp thì thầy cô sẽ hướng dẫn cho các em thêm. Tôi xin nói sơ lược qua về các phần tinh thể ái hành này. Rồi thầy cũng cho em 1-2 ví dụ củng cố, đó là tính chất nào sau đây là tính chất của hợp chất ion. Chúng ta thích lưu ý đó là các tinh thể ion thì ở trên cái rắn đều bình thường. Thứ hai, nhiệt độ nóng chảy và nhiệt độ sôi cao. Thứ ba là ở điều điện thường, không ở trạng thái rắn là không dẫn điện. Khi đang trong nước thành dung dịch có khả năng dẫn điện. Như vậy chúng ta chỉ có câu B là hợp lý, là hợp chất ion với nhiệt độ nóng chảy cao.